luku wajah nunda ego chipukumu jotu luku nuno che tu sông lời do tình của chia tao lời ego yo lu có ý đồ chỉ kể cho cô chỉ lu chỉ sayu ôi cha nôn đa ego chỉ cho cô cho luôn thầm đợi cô yo mu yo chỉ nhớ mê cả con đi tôi qua đã tôi thong các cụ tròn cả lo tình cờ cụ thong mê cả e có shi mi bông tha lu lu con thiên lý tròn cả lo cứ chỉ bảo biết có lúc sẽ yêu phải ta cứ lo nhỏ oan có lâu tôi Chúng nó ủng hộ chia tổ trung nó ta trên nè có cụ giờ nghe gì có cùng giờ con dừng kết tổ trung trên nèวันนอชิลูเฮาชิเกตูปืออีตูตุนรอลูตุนดาตุดาลูตุยาวโอ้ลุนเนยกะเสียรู้เสียให้เด็กกูอย่ามองตายว่าเราจ้วงกูที่เจ้า bự trên ta mò là khu trường gió tôi đàn tôi giang có khu cùng một lo đi cứ cha tin lu chỉ đi không lu lên gió tin nâng cha về con ra tin nâng của chúa chủ khiết tất cả hà cho cô tổ ca của châu pha tổ lo và phó sẽ tiếp bao sẽ thua là đêm thua thầy đêm lúc này nhau bạn đi là giấy đen rồi sẽ hai tiếng của nhà mong tại mọi nỗi chúa của chị trong bự trên ta mò là khu trên nhỏ suốt đàn suốt nhà có khu cùng một lo bay mù nho hông ca du chỉ nhóm mega yo Canada lòng du cu ca không lấy một đẹp nho rồi rồi sẽ hai tiếng của nhà mong tại mọi nỗi chúa lòng của chị cháu bự trên ta mò là khu trên gió suốt ra suốt nhà qua khu cùng một lo
nhớ rong rãi trong này chỉ có tên cha trong mọi thứ chuyện nhớ tao vào tao chơi cũng bị hoa mai của sinh ya và hậu lũ nhớ rong trong Minneapolis họ lũ chơi và hậu lũ hoa neighborhood community relations department nung nói no bây giờ shit ha số hốt cho họ program long the WIXK chỉ cho xuống thiên luôn trong Minneapolis cho cái và hậu lũ cái mua lũ chữ đó số hốt cho bây shit ha nung nói cho utility billing here emergency assistant là do hai cho trong cáiอยู่ที่ว่างที่เจเทเนี่ยอยู่รู้เจสุริยาไป follow day law ที่ emergency assistant วันนี้อยู่มั่วเก๋จอนเนี่ยอยู่สัตว์เก๋ป้าชาลิชัยตาวน์เองเก๋ป้าเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย plus นี่ยอดเขาตื่นนะที่อยู่จอดตื่นท่าอยู่ที่เก๋ป้าลองตื่นเขารู้จักไหมเนี่ย plus จะจอดรู้สิท่าชัวร์จวนนู้นเขา program เนี่ยอยู่กูรู้จักไหมเนี่ย plus เขา program ยอดจอ WXK ที่จะสุนที่เราไปเชียงที่นี่ที่ก็รู้สัตว์ตัวยอดตอนต้องเสพพอchỉ cho lưu biết sĩ thà số cho nó nên lòng một cháu chồng trò cho nên chỉ có thể trả nhau luôn trong Minneapolis hay thì cái ba chuột trò nên chỉ có thể trả họ luôn trong Minneapolis hay cho utility building here emergency assistance này nên họ nhau họ từ thì bắt đầu có thể hay đi đây này đi bằng đi chơi này đi ở chọn nhẹ nhau họ lúc nào chỉ phải phát đây thế này thì cái ba chuột lúc xưa có một cái chọn nhẹ nó giờ nhau đọc từ tôi hỏi sự sángตัวsố với cho nó giờ quý tôi phải hiểu họ luôn nhau luôn trong Minneapolis giờ utilities billing to manager who are Tony để cho ta lên đó tụi mua nếu mi giờ tụi ba tôi sai lụt rồi số cái chỗ nó này giao nhau chỉ giờ đến đây trong lòng biết thật số cái chỗ nó welcome sai to này cho nên cho tụi giờ đến đây tôi khơi nó bên nhà số cái chỗ nó chỉ thà giờ ta đâu lo lời này chứ này chú trọng là bây giờ thì cho trả chế mà trả chế nhớ tao họ lừa là khi là sao tao cho này thì lên họ biết chỉ thà nè cũng tôi sẽต้องแต่ด้วย招一二被二下二一被送招一二被二下二一被送过都是比较懵不啦呀啦看明个人要的好古鲁送干球我好留户我 neighborhood community relations department 要令大家被试探梦的要你要知这边要被试探的被好 program 要意思梦是的是对着对知道在意思梦被的谈的了给把就停给电给ไฟฟ้า给ว่าง给เจแต่ยาเนี่ยเรารู้เมืองละรู้trong giờ ít họ biết sự thành nó thì ít họ cho nên chỉ có thể là trả sự đời cũ mua cái thứ sang cho họ thì để rồi thì tôi mua lại cũ hay chỉ tao thì chỉ cho hay thì ít nhiều chỉ cho tập bản lúc xưa thì đây cái sinh đạo này có thể lý giải có chỉ cái ban nó lý giải cái ban này emergency assistant nhờ nhau được họ từ nó nhờ họ luôn trong nhậpถ้าเราลูกจะคุยตื้อถามจิตใจทงนี้เที่ยวแนวมีอะไรจะมาอีเปลี่ยนมาจากการชิดทางกันจิมดิชิคุยนู่นเราทงนี้ Tony welcome to Mang Radio WIXK thank you so much for taking time to join us please help us understand a little bit about you and your work in the city's utility department Sure กับที่ไม่มีจะก็ตัวเก่งที่ก็จะเขาหลุดเนี่ยเราเขา utility ว่าเจอว่าเขาหลุดเนี่ยเราจะMinneapolis Thank you for having me and participating in this program. And basically, I've been with the city's utility billing department, which is a division of the finance department, pretty much my whole career with the city, which is going on 24 years, about 23 years. It'll be 24 in January. You know, and again, like I said, I've worked in utility billing the whole time because it's such a challenging position and always changing. You know, and there are rewards as well, like as participating in this program, so I can impart my knowledge on some of the audience and customers that we deal with and interact with, and so hopefully that those interactions could be a little bit more meaningful for them, you know, from a knowledge perspective and informative as well. Other things about me, I like biking and I like music, play guitar a little bit, play piano a little bit, you know. But that's about it. It's been a very good career with the city, and I'm honored to work for the city. 为那天我找个到了某家古了某找那是他找中给是他找找那天，还是看那天古因到我好了那了了day呢到上了天，我了还了就到那个杯那个包了上路因到那就到那个包了上了天。กูจะละมูใช้เทียละมูตัวตั้งหรือละมูชื่อใช้เจ้าเตียเก๋ว่าเตียเจ้าหนูจะนุ่งกีแล้วยาเตียจังกีไปฟ้าลงกีเถได้เราแต่ยาเตียรีนอเลยเทียมันเราอยากกูจงเทียให้เจ้าหนูจะละกะว่ากูว่าเนาะนี่กูย้อยคอจงเทียกูน่าจะละไม่ไปสิ่งช่วยสตูจวนเจ้าจะรู้เราเลยชาลังชิถาเทียกูย้อยจะเกิดจะกูเทียถาเราเลยเทียชาลังเราเลยอยากว่ามั่วเจียนชีเทียหยอ
đồ lên là đấy cứ nhà tua lú thi lo cứ là một nhà số ban chuan tập hiện đầu tiên đặc cả ta thì là riêng đấy thia. Thank you, Tony. What's up, Tony? Tony, what is utility billing and what is it Yeah. that it do? I mean, its function. Well, Help us understand. Utility billing là do đã chi theo và sau hậu lượng the utility billing này người đã chi到好像被成日好重。Yeah. Well, in a nutshell, utility billing is a financial piece of the city within the finance department, as I mentioned earlier. And what we do basically is, our main role is to bill customers for providing water service, providing sewer service, sanitation service, and stormwater service. And we bill on behalf of the Public Works Department, the water fund, the sewer, stormwater, and solid waste division funds. And our operation is Monday through Friday, and our billing, goes pretty much daily and monthly and yearly. And our operation hours are like 8 to 4. If anybody ever needs to interact with us or call us, we also have a good web presence and also an interactive voice presence. So. Ôi nó thì hay sao tại đây nữa của khi cho các bác thì hay sao là cho nó cái hay sao nó thì đây lo lấy giờ thì actually cho đây và bây giờ một tu cho cái đây nhá nó hổ lo lấy một cho thì cái chúa lo cái tu lo thì rồi nó chỉ bây giờ một mỗi cho nó chứ một like thì uống cái chỗ này cho nó phải sinh là thân thể này giờ cho xua li lo cho xua nú li giờ thì cho xua xiong li chỉ bây giờ một like thì nó lần đó chúng tôi là cho nhiều là tiệp public water là do tiệp là cho đây nó khi này biết u họ lừng Monday to Friday thì biết là công cả khi thôi bông sơn cho đó một nhà ta xuống đó thì nên hú đó biết nó thứ là tao biết nên cái đó biết website là tao thì biết cô nhớ nó hậu thì giờ em muốn nói chuyện là họ thì tao biết tao. Tony, how many accounts are billed each year on utility billing? Hay cho cái thể cái đề là chỉ hay cái有时是cho我电tử là mù lo cho switch lo cho đề và còn nếu lúc vào lúc chuyện khoan ít xong nó này nếu mua bị chơiของตี都有thể有thọ cái bắt thành cho nên chỉ cái tên trả cái bị chơi họ tạo tạo thì thể đề này nếu mua bị chơi kết cấu cho bị thể. Yeah. So we have about 100,000 accounts that we bill each month, and that 100,000 is comprised of residential and non-residential and commercial accounts. That, if you multiply that by 12 months, it's about 1.2 million a year. If you want to break it down to the daily, it's about 5,000 bills a day. And those are delivered to our clients or our customers, I should say, either by paper bill with the United States Postal Service or via electronic bill. Currently, because of the cost savings and the environmentally a green aspect of it, we really tried to encourage customers to go on electronic billing because the bill is in their email box every month, and it's always going to be there. And it's a green concept because of the fact that it's saving paper, which saves trees and things of that nature, and it's more environmentally friendly. About 48% of our customers are on e-bill, which is a pretty good number considering that most municipalities are still kind of in the teens, but we really push that service because it's such a benefit for both the customers and us. Lina thì hay thế nào thì chọn cái nó biết muốn nó cho một thải thì cho nó biết sinh ở biết cho nó mù thiết kế bãi chuột rồi lấy cho tiền mà là mù xa cho đi nó cho lấy chỉ ít bùa phá từ thà nát khăn nó biết mua phái nó là mù lấy tiền mua không cho nó mù tiền có lên nó chỉ cho ít phái nhiều lần nó nãy giờ lên được ít chúng biết mua thả lên nó thiết biết con mù thả rất là khó tiền còn ở đây chỉ có cho ít khâu biết mua lấy tiền cho chỉ phá lúcธนาคารอปิซาจังกีเนาะจะเลยทุกคนนู้เทียนะยอจีคนเราก็ย่อขอปิจะมุไล่ไว้จะได้โตจะธนาคารเนาะจะมุเทจังกีเนาะเลยจะเตียงกีได้เนาะเทียไปก็มุฐานธนาคารเตียไปกูซาเตอร์โหอีเมลโลเลยจะซามุโรตู post office เอ็นซานเต้าซานเตอร์ตัวนี้ให้เจ้านั้นได้จังกีเทียแต่ชีปิ้งซาเตียก็ช่วยอย่าเมื่อซาเขาอีเมลซื้อก็ทางด้านก็
còn nếu tôi chạy họ email xưa này giờ thì còn nó có giá khó rong thiệt như là rong cho bé rong cho nên sao đời số nên sợ tụ thiệt đó cho cái gì tình buồn để mà lấy cứ tôi chạy lấy chẳng đó tới lấy cái tiền lấy chẳng cái nhớ là họ khó email là thiệt thì chỉ còn nó được quý ở giá khó rong cho số nên sợ tụ ra cho nó luôn cái nó cái họ hú thiệt là một đầu tiên tổng biết thì chỉ tôi là một tiền tông là một ôn tới xa cho nên thiệt là này thì còn nó dễ khó biết xa sang hai thiết xa thọ cỡ sợ đời chứ là một chúng ta xài lại để tin tới đây nữa nhớ hộ online này đấy giờ. Sorry, I know a lot of people out there who are, homeowners and are thinking about buying homes, but I don't, many of them don't see that water, sewage, sanitations, and stormwater services are something that they have to pay. Can you help us understand why do people and homeowners and others have to pay for water, sewage, sanitation, and stormwater? Why are these needed to be built? Can you help us understand? Chứ trong lên đầu tụ cụ bao trong này hay cho yếu chế là cho chú chế bỏ là cho chính yếu chế chỉ tức là bao giờ thì tàu yếu tàu thì vì đây chủ yếu thì đây sát cho đi xí sự thì cho đây là một chỗ cho pipe là cho chỉ cho switch là cho khi nhia tàu là một cái trong đó kế trong đây ít cho còn tu là này còn tu là này yếu tàu đánh có trong đây số một đại vài cái nó chỉ bảo được còn đây ít khỏi yếu tàu thì yếu vì lý gia bị sinh thì chủ tàu thì được trong cái nó thọ cái bất thành. Yes, a good question. Billing basically recovers the city's cost for maintaining the infrastructure necessary to provide safe drinking water, as well as safely process sanitary sewage and stormwater runoff. Without these functioning infrastructure system, the city would not be able to provide safe drinking water, and people can become sick. If there was a heavy rain, your basement could flood without a good stormwater sewer system. If the sanitary sewer system is not maintained, that also could flood and pose a health hazard. And not only, for us, but also it could pollute surface waters like rivers, streams, and lakes. Refuse and recycling, that needs to be taken away and obviously disposed of sanitarily as well in the local sanitation dump areas. We also have recycling, compost, yard clippings, all of that has to be properly and safely disposed of. And of course, you can recycle as well. And the city does encourage recycling, which really helps that out as well. Some other benefits to this also is that for sanitation, like for example, if you have a big appliance in the house that you want to get rid of, like a refrigerator, you can get a special voucher and just drop it off at one of our facilities free of charge. So that's a big benefit for folks that are looking to save money for that aspect, of their home. And then about 50% of the revenue we generated goes in infrastructure. It also goes to the Met Council, which is kind of an environmental agency, and the revenue further ensures environmentally friendly practices aimed at mitigating pollution and other environmental contamination. So there's the revenue basically goes in maintaining all those features that I just mentioned and the services that it provides. Lina theo hay thật là cho cái nó biết cho nó một chú cho lắm mấy biết sinh và chú chú chế là tao thể nó mà nếu muốn đâu dạ cho nó một hay thật là cho cái quan là thể nó cho cái là thể nó cho nó một bắt đầu biết cho nên họ lử là một tu tê cái cái ở nhớ rồi tờ tê tao họ kế lô là một chỗ tê ba tê chế lô tê dạ rồi nó và mất khi nhân ra cho họ lô tại do hay thì thở tư lo ý con nó tư lo thì kể là ý thì giờ nó muốn sửa thì cả phải tới cả tới sửa tới cả hú sĩ chỉ xong ai chỉ đây lo vì thế là thì thở nó lo thì kể là biết chỉ mới tới giờ nó
cho là mua cho nên là mua tây đây nụ nó ai tu ai chùa có chả cà phê nó chỉ thông qua nó chỉ khi nhân cá hồ lô là đây họ nó chế tới rồi cho là nó chế rồi ô cho cá lơ nụ mua đây nhá lô là do tiền nụ cú yêu giá có được bù tiền tiền cho nên là thì là một tu tây cà phê nó bắt tao có lui ra nụ mua đây hậu ai có chỉ thông qua cái phá nhà lá chi lô còn đây hú chi ai chỉ thông qua mong kinh tới giờ rồi nó thiết bị muốn tao giờ ô sẽ là thay cho bây giờ đây thia bây tỷ đây nụ thia bây giờ nên ngọc bên tỷ là một hồ lửa cho giả nó còn chỉ thông mong cái sợ đời nó cá hồ hú rồi còn nó thì nó chỉ bên mua chỉ sẽ nó cho nó mua lì cho nó thiết cho nhiều bên tàu chỉ bên một tỷ là thia và là tỷ đây nụ lì nó thia kia cho cái và bây giờ lì cho cái đây nên là nó thia là một số chỉ cho bên họ chỉ recycling lo thầu bên mua giàn lo món tờ lo bên mua chân trọng thì bên mua có chất chỉnh bây giờ nó mua xua tiền tàu có mua cho nó mua recycle lô là giờ tới cái bông lô ấy cho mua recycle lô là giờ tiền tới khi nhớ tới phát ta chế lô tới lông lư tới nó bây giờ chỉ tôi xua tiền giờ chỉ tôi mua cho nó mua cho nó còn là khỏi yard compost là giờ là khỏi chăn tới xua cái cho nhà cho trả ấy cái nhóm mua chi mua chờ nãy giờ còn là nói giờ khỏi chỉnh chỉnh thiên salen lên tàu và bị lúc không cần là nó mà này cô giờ thì giờ này giờ chủ chỉ chế này cô là một thọ lấy đại bảo trợ thiên giờ này mới lúc thì chỉ là lúc tôi dành cú lỡ này sao một bảo chế lo là giờ là chỉ này thọ bé đại bảo trợ còn nói cho họ đó trong này xin này tôi là bên lúc không cả này thì chỉ tao giờ một xíu nha cho lỡ thâu này lúc tôi dành cho một bảo trợ thiên chỉ cho phần buồn là cho nhiều này thể tôi nó hay cho nó khó kế biết tu khó sửa nó mà nếu chỉ cho phần buồn tại mà nếu mua cho ít lúc cũng hậu lỡ lúc cũng hậu nó cho chứ thiết sai chùa cho cái nó cái họ khủ cho cái cái chỉ xong mà phá nhà là mù cho chuẩn cho bây giờ đây thì cho có một cái là thì hậu đây nó cái nó rong cho bây giờ là mấy cáiสิ่งส่วนเล็กส่วนตัวส่วนทอนะgiờ khả năng có chính chính thiết thì quan nhiên là nó mua cho lợi thiên á cái cho nên sẽ là bao nhiêu là nó thiết hay tiền thôi giả thì giờ cho nhiều ở bên lại cho người nó cho chữ ba chữ chế là tao thể nó là lợi thể cho khoảng người nó thiết thôi giả cũng mua cho cái hậu đây rồi cái nó cái hậu cũ nhưng họ bên luôn trong nó này giờ Thank you. Bên mua connection issue mình chỉ cái trong này sẽ đại biểu lại cái sự chuyện. Tony, I do have a follow-up questions, but I'll save that for the last piece. Where does the city get its water, and how much water does the city process and provides to all of its customers? I saw đây chỉ lòng tại luôn trong Minneapolis đó này, cho đây lọ họ từ lọ thì luôn trong họ mua cho đây nó cho là một và rùa xua thì còn trong sĩ một phải đó là mấy cái sản thiết như cho nênวันนี้chủ động mua cho đây nó phải cho sĩ nó Yes, the city gets its water from the Mississippi River. We currently have a plant up in Fridley that intakes the water. It processes it, it purifies it, and then it distributes it to city households and businesses. We do about 21 billion gallons of water every year, which is about 57 million gallons of drinking water every day. Even if we had a power outage, we could still supply, that volume for a few days until the power comes back up. So even in that facet, in that type of emergency, we're still able to function for a limited period of time. The water is softened, like I mentioned earlier, at the softening plant in Fridley, and there's also a filtration plant in Columbia Heights. And both of these plants together, they work to provide drinking water daily to city residents and businesses. The good thing to know about this too, because we do already soften the water, households don't have to purchase a water softener, which is a big savings. I just recently put one in my house. It was like $400 to $500, Now I could do the work myself, so I saved labor, but I could imagine if you're not handy that those costs would increase. So there is a nice savings. So for those of you that don't have a water softener, don't worry, you don't really need one since the water is already being softened by the city. If you want to find out a little bit more about water use, water purification, and the whole process, from point A till you get through water at your faucet, you can call 311 and schedule a plant tour, and
a representative at the plant will take you on this tour and show you every aspect of the water purification process, from when it comes in from the river to where it goes to the infrastructure that supplies it to the city residents and businesses. Ôi nó thía hay thế nào khó nó nói cứ thứ tao hay đó nè là hay tia bị mua ở lúc tuổi cha ít lúc nhớ nó đợt phải lì đó thía thầu ở bé tôi bây giờ đây nó chỉ là nó ở là từ đây Mississippi River thía giờ cho con nó chỉ bé tôi chỉ đây nó lo chỉ bé là mù lì chỉ đây nó thía bé là mù qua giờ chỉ đây nó xia này giờ cho con nó bé mua đó mù lấy là như vậy dân này ngồi im belin này ngồi im belin gallon nó giờ ở bé cho nó mù lấy nó thía là một trò khăn đời thiên là nó chỉ khăn đời ít cho ngó là một trò tiền ítนู้นchỉ bé mù liên đầu chỉ cho million gallon giờ đây ở bé cho nó mù lì nó giờ bé mất sao một trò chỉ làm bé sinh trò trò thì họ lựa chậu họ lựa thì nó tao xí thì nó giờ chỉ khăn đời khó thiên cho cái chú hay tiền bé mua ít lúc tuổi thay như nó tỏ tôi phải lì là hoa tiền sáp nên nó giờ cái con đời nó chỉ nó có dễ khó chậu ở bé cho nó mù lì thiên là mộtตัวคลัมเดียให้เที่ยวอ้อรู้ตัวชาในอ้อรู้ตัวชาว่าเป็นจมูกหลีไปจากได้เลยเที่ยวยอดเดียใส่ไฟฟ้าเราเลยยอดได้อย่างเดียวว่าชีอุห่อหรือเลยนะเจ็บปิ้งจิ๋งมัวได้จนจะรับไปเป็นสิ่งเที่ยวจะนั่งว่าล่าหลวนเลยเขียนเลยย้อนหุ้นเต้นเลยที่น่าจะเชิญนายจะเชิญไปหลีได้เที่ยวต่อจนเที่ยวถอดตื้อมัวเต้นหนึ่งสาชิงตรงนี้เราเป็นมัวได้ยังไงเตยเราโมกาไปจะรับไปเป็นสิ่งตัวชีลีเดียวเอาเป็นนู้เที่ยวนะยอดchị nhớ đâu tập biết khai thơ và biết lì đây nào mà lấy môn gì là muốn lì cho bây giờ đây nữa là thía nhiều con trên tay nơi của nhiều khoa tao là muốn lòng của lu thì lì đây nhớ học của lu chế học lớp của tao đó lá còn mà tích chỉ tao xả cho tụng cái tệ cho nó mù thì chua luôn là nó thế nào đấy ở tết chỉ mà có những gì thì cũng qua xã hội nó thía cũng bao là chị của chị tao thì là mù hay thế nào có cái tệ là một kho còn nó cho học của lu chế thì chỉ mà giờ đây nó cũng mất xả cho là cho nên qua là chỉ bao thía là giờ cho tao xiên nha mù dù ấy lúc lì đây là nhớ hồi lúc trẻ này cô giờ cô tụng cây cô kỳ hạn lợi thiên là chị mua là hay chị đi cho xét tao thiếp bây giờ đây là nó bên lì ta là tiền lì tao có xét khí cho nên sao được tao xí tao nên tao sao được tao hậu thiếp chỉ tao nên là nó lọt hay đối với bao tiền giờ này sắp bao giờ bây giờ lì bây giờ đây là lô tù đây Mississippi nó nên hú bé là tao thiếp hú đâu khó bé ý là giờ tao nè là giờ tỉnh trai bé cho nên họ lừa tập bé lo tuột xa nó giờ tỉnh trai cho nên tua cho nên tua sai bé lo khó chả lý đây là nó là giờ tao hay sao nó thì khi này ở trong khi này thì ít tuổi thiếp khi đó này thì họ đây lò lên từ Mississippi tới bé chạy cho đây là lò này rồi chả là một việc bé lì cho đây nó họ cơ nó cho tua cho tao này lo chuyện này rồi chả thiếp ấy khi cho nên bảo tiền này cô tại tôi sẽ ở tuần chi bé thiếp tôi sẽ bé lì đây lì chả là tao thiếp này nhở. Thank you, Tony. Thank you so much. Tony, how is water and sewage usage? How does the city determine how to build that to people? Hay cho đây xí thiên họ cho pipe lấy thì cho sewage line để bị xí là có và they pay they chỉ xí nên từ là một bộ chuyện luôn trong họ xài thì有冇讲到จ่าย理解就能做了没被生态 Yeah, it's kind of, I mentioned earlier, we bill monthly. And water is billed by what's called a unit, and a unit is about 750 gallons of water. And then sewer, now there's a little difference. It could be billed differently depending on the time of year it is, or whether you're a commercial property or an individual residence. So winter, for example, winter sewer billing is billed the same as water. So in other words, if you use 2 units of water, you're going to get billed 2 units of sewer. And that goes from December to March, okay? And that's for residential units of 3 dwelling units or less. And then during that 4-month period from December to March, we take an average, okay? And then that average that's established, let's say 2, then from April until November, the sewer is billed at 2 or less, irrespective of what the water usage is. So you can have 10 units of water, but you'll only get billed 2 units of sewer during April through November. The commercial properties are billed sewer straight across. In other words, they use 10 units of water, they get billed 10 units of sewer.
regardless of what time of the year it is. All right. What I would recommend for residents to do is that check their billing during the winter months. So sometimes if you have a leak, like your toilet's leaking, you didn't catch it for a few days, that's going to increase your water usage. And what that does then is increases the average you're going to get billed for sewer during the summer months. So it's always a good practice for bill payers to check their water usage around March, that time, because in April, the average will be billed. So you don't want an overstated average and pay more money. So, and the average is established for that time period to save customers money on sewer. And because, you know, in the summer, you water the lawn, that water is being absorbed into the lawn, into the dirt. It's not going down the sewer. So even though your water usage is going to be really high, your sewer usage will be less, because even though you're using more water, a lot of it is going to water your plants, water your grass, and things of that nature. So you're getting a nice break there. Yeah, so always be cognizant of leaks. It's always good to check your outlets, you know, outside, inside, anywhere, for leaks, especially during that winter time when that average is being established. So that way you don't have a high average that you're getting billed during the summer months. I hope that made sense. Palina thia hai khai đó các bạn thì chắc cái và bây giờ muốn lại chẳng tin nó muốn phải cho chữ và chữ trên để thể nó mà lý do nó đấy giờ cái đó chẳng nên và thì lấy cho chẳng mấy biếtสิ่งnhau bây luôn trong nó chỉ bây lại chẳng tin nó chứ thấy mà dân thì do thầu lúc chân luôn nó giờ còn đỡ nó chỉ bây cho nó muốn thật gì hay cho nó chứ thấy chắp lời vậy bây giờ muốn lại cho nó thia cái lý thia kia kia cho đây nó thia nó nói vậy bây muốn lần lại trở lại họ từ thôi lúc lý tôi nó nên trở lại họ unit này giờ unit 那些菜到那些要下播只叫 gallon 那就对我那时那要这头边莫来里那了天边莫 find 里那还真的给钱那天真这讲给我都จะกับให้ที่เนี้ยอุนอนะ要这边莫可能真莫来里那呢那要这要lên đỡ thầu ở bên muốn lại tao lên lỡ ra chỉ thầu lúc đó đến tuần đỡ một trâu lúc của in đến tuần đỡ này chỉ bên muốn dùng xài hay tiền ô lên lúc sợ thằng đỡ này giờ thì có gì ở dụng này lỡ nó chỉ bên muốn lại là lên đỡ chỉ bên muốn cái đó có thể lại tiền cho có gì ở dụng này lỡ nó chỉ bên muốn hàng cái lại hay真係嘅我理得咯，你一理得個派我那這邊我用的所謂的，那這個鐵鐵你來呀，就可能攞一口邊來到，整個做那天飛到就拉咩變成了鐵那呀，幫到頭你做領導，真到你俾領導那呀。จะจะเนาะจะไปหาจะละไม่ไปเสียวันนึงว่ามันเจเลยย่านี่จันแต่จะย่าจะนี่ว่ามั่วไปห้องจะเสาโลเลยย่าเตียไปเปล่าอยู่เนี่ยจะเสาจะเนาะย่าจะว่าไปแรงกันจะลีนอนน่ะเราหมดใจเตียจะนี่ว่าลานหลัวโลน่าจะเรามั่วเลยทุ่งกันเลยเทียเลยกี่ไล่เด้จะเลยเทมันนึงมั่วนึงเลยย่าให้เลยเทียน่ะนะย่าเจให้ตรงนี้เป้าเตียขนาดกูย่าคอนเดอเทียถ้าไปไล่เตียสงสัยเตียเถาว่าลูกช่วยลิงตู้ช่วยไปลิงตู้เด็กก็สีได้ลีจ้านะเจขนาดย่าขอจริงจริงเทียเถาลูกใจตู้นอนเด็กก็อยู่จุดตัวlà một sai có thể cả hay thiết chế của món chi của lọ đê lô có thể cải đê của lọ đê lô cải hôm nay nên của lọ đê lô thì rồi nó thiên là nó giờ thầu này là một sai không nó lớn nên chỉ này nửa ba tuần đầu này thiên giờ vì tiệt thầu lúc đó nên tôi trừ lọ lớn nên chỉ bây là một sống xã tiệt ô ô nó chế nó lấy cái gì nó ni sĩ đến nó mình nó chỉ bây giờ muốn lại nó và tiệt mua sống xã tiệt tiệt rồi chế nó nửa tuần cái giờ giờ nó nó giờ chị thầu lúc chân tôi soi chứ có là mùi say li nó lỡ nè chị cái gì đây là mùi chứ có chợ nhỏ chứ có tê chua lồ tên đó tê chua của nó chị cho đây là mà nửa mùi đâu đậu họ là nó đường do đó họ là thiên là nó giờ chị họ nó có gì khó tiết chị họ nó có gì khó giờ bắt tôi có cho nhẹ thiên là nó giờ chị chứ sinh cha chị cho các种chị tôi chạy tôi non đó nên cho nó mùi say nên thì cả phải rồi dùng thế sẽ bữa mua cái đây tư lọ đây lồ tư rồi nó lấy giờ nên thì cái đây tao hôm nay thì sẽ được một lọ đây thì được bắt đầu này cho nhẹ mình chỉ này nè nhiệt chỉ cái tên cha bé mua sò này ở bên Việt thì ple bên mà đã có là sĩ thành tuần cho thằng này nhớ đó luôn trong Minneapolis thà cho cái thể đây sĩ cho đây pipe của sĩ cho sewage here cho storm water như hậu đồ là nào này giờ dù giờ ít chút cho là giờ bên sang sẽ tàu thể này giờ rồi giờ bên mà đã có làm gì này we will be right back after a short brief please don't go anywhere stay with us.
trên gió gió lu chơi mong nhỏ sâu trong lu chơi so siêu bom long nhỏ bùa rồi bỏ giờ lâu lâu râu chân đời tu chủ nghĩa sợ我trái头知道干啥做嘛家我容些我落这要懂得我要做人被我心冷点的记录顺点啥做嘛我都过有点我有点孤单孤身若那我路这我弄懂有点我有点孤单孤身若那我路这我弄trên gió gió đông long sông long đông rèn gió gió đông gió lo trên xanh đèn chỉ mua phải pha chỉ mua nắng bà bà à đến chia sự chỉ mua để ta hầu lo na cha rong trong rong lô bề bự ít sáng chân công tơ ta ở chụp thoát gió cho bà bù lù chế xa gió mà nhớ yo te muoi yo te tutamo kusta chokta po lunge bom londo yo te tutamo kusta chokta po lunge bom longai I don't see nhớ trong thời gian cái trà bé ta kalau shit ham jin jin cho thong li ya to hoặc是三年后中 Minneapolis store 是他做 utility billing 贴 emergency assistance 别的是他到了么被叫的那天了就被有是么不知道了要找考 question 自己就被打被好 program 弄来呢就那我牛子呢大家让着被是他说就呢 Tony what can cause a high utility bill? Help us understand how does that happen? Because some folks, 1 month is low, another month is it's higher. You mentioned earlier about something about a leaking toilet that may cause a high bill. Explain to us what can cause a high bill. I saw the or your utility, the sewage, the sanitation, stormwater. The yada chi how you what out don't be the they lose share the luna yada. Yeah, that's a very good question. Every household has its own, watering habits, water use habits. So, and what I'm talking about now, what I'm going to address is what typically may occur that may cause a high bill. The biggest culprits are leaks, obviously, and the biggest culprit of that is probably a leaking toilet. The toilets are made up of, rubber components inside the tank, and sometimes over time, being in the water, they wear away, and they don't cause the what's called a flapper to seal anymore. And then what happens is that the water goes into the toilet bowl, and then the toilet tank fills up again. So that can continuously happen, and could just add to the water usage. So it's important to check toilets regularly. It's important to check your water sources in the house, especially right before the winter, like the outside spigots, which if they're not protected or your water's not off inside that goes outside, they can burst. And I mean, they can just increase your bill dramatically. Like a leaking toilet, if it goes undetected or unfixed, could be in the thousands of dollars a month.
Even a drip, like even a faucet drip, which is another thing you should be aware of, that can add up as well to maybe an extra $100 a month. So, and then the other thing, there's seasonal increases, like, if you have company over for special times of the year or whatever to celebrate festivals, you have in-laws over and cousins and uncles, whatnot in your house, they're going to use the shower, they're going to use the toilets, they're going to do all that. And that's going to increase the billing. But that's stuff that's understandable. But typically, if you walk in your house, use your ears. If you hear water running, something's going on. And that happened to me too at my house, where I was sitting reading the newspaper and all of a sudden I hear water running. I didn't think about it. And then I heard it again. And then I heard it a third time. It was my toilet on my first floor that was filling up because water was being let into the bowl and causing the tank to fill up and use water. So that could be a lot of money. And I said again that dripping faucets, spigots, all that stuff needs to be checked. And just be diligent, and just some common sensical things that you can do throughout the year. Just check all your sources and make sure that they're not dripping, they're not causing the tanks to fill up or whatever, any kind of water use that is happening, and you're not really using those sources. So it's very important to fix that, and be proactive. Ôi na thia cái là lớn nông vậy là lớn nông ở chính chính chạp là liên thiên là này ạ cho cái trong thì chắc cái sĩ đề nó nhớ hồi yêu cho yêu gì cho linh cho tụ nữ sĩ đề sợ này thiên là này ạ họ chính chính chạp lời chị nhớ họ ủa giờ thì lúc hôm na nữใส่ได้chỉ trong lô ấy nữ lọt đê lô lấy cho họ tí nữa na biết cho hôm na sẽ lên đâu mà lỡ mua ít kho già na lỡ mua cho mù khi nhớ họ biết lúc thanh biết lúc hôm na nữa này ạ rồi lúc là bên lúc hồi vì nãy giờ chỉ thấy rồi nó giờ thì thấy muốn là chỉ ní chơi dây thiên là nãy giờ khỏi dàn là chơi dây thiên là chị qua cho bên lúc hồi vì hôm nay được chỉ để được chắc là phư gì à nãy giờ chị còn nó cứ dây khó thiên ở dưới rồi qua trong sai qua trong sửa cho còn nó thiên vấn đề qua chân đu non nhiều chắc là cho nãy giờ thì bây giờ là muốn sai cho cái đây nhớ nó đổi giống luôn lấy giờ thì cái đây nhớ không vào chế thiên thì rồi nó đi giờ khó thiên là một tia ya biết lúc hôm nay nếu mua cái đây lọ đây nhớ là hậu lời thiên là chị tới rồi ít lúc này tới giờ cho nên là ít phá đồ là trò sầu vậy thiênจะthôi ya ít tinh đây đây uốn cho xứ này cứ vừa giờ chỉ một cho ya tận đây thiên chẳng cái đây là cứ uốn vậy chứ rủ thiên là ya chị biết cái lúc một thằng thôi thì cái đây nhớ hậu vào chế này ôn nói nhất thì nếu đang mua đang cho lo để cho đây nữa nếu cho lo ít lý nó tới rồi giờ bông lên đó biết buộc cho sáu thiên là nãy giờ chị còn nó cứ giờ tới giờ giờ tao là mua trong sai ở trong chiều cho nên là cái đây nó nhớ hồi giờ lúc vào lúc chơi nhớ là rồi rong thiên giờ lúc hôm nay là nãy giờ là mua cho biết là mua sản xuất những cái đây ở giờ chị thầu có một khoaตัวnày còn nó cứ giờ cho cái gì đây nhớ học chơi thiên tới rồi giờ khuôn là giờ đã đây lo xí hôm nay lo mỗi chỗ này là tụi nhớ học chơi chỉ là xí hôm nay là một chỗ còn nó thiên tới rồi giờ sinh gì tua thiên đấy rồi nó chị giờ tiệm mua cái sản sinh nó chi lo giờ tiệm mua cái cũng sống nó chi lo tuần ra này bự tuần ra này nhỏ tuần ra này chỉ để thiên là chị còn tụi người nào là có nhận chị thiên là nó chị chỉ còn chỉ tranh chấp lời chị giờ thì thằng con trai có lúc chơi ở trong lòng thế chỉ có bọn nó đây đó giờ nhiều khó chuyện để lo nói hết xứ giờ nhớ nó của sang thì yên là của lúc chơi nữa mua lúc hôm nay thì của ta tới rồi nữa tôi trong những nó sẽ bởi nó ha ôi cha cũng nói đây là lò này của đã cắn nông rùa đã cắn nói đây lò thiên là nó chị cũng mà đi báo tôi thấy tiền của lúc hôm nay nhớ đâu từ sang thì yên là của lúc chơi nữa lúc hôm nay nữa lò lò đây thiên là nó giờ giờ còn nó cứ do khó chuyện chính thiên cho các trường hay tiền giữa chỉ tôi ở trong sai ở trong sùa thì cái đây nhớ hồi lúc vào lúc chơi chỉ hay sang đó là dân nội rộng kia em còn là nói nhớ khó chuyện chính chấp làวันนี้有只到学几天了喏，然后我从晒学真的在家拍nhau có lúc vào lúc chơi kia. Tony, what happened if some family do not pay their bill? Giờ thì tới trên này họ chỉ thấy này trong khi cái day này họ dùng một tấm bằng rồi trả cho là. Yeah, prior to the pandemic, when accounts became what we call delinquent, that's past due by $100 or 30 days or more, we would notify those accounts to try to cause a payment. And if those payments
were still delinquent, then we would turn water off. Since the pandemic, we don't turn water off temporarily anymore. But however, what we do now is just assess the outstanding balances to the property taxes. And that's a yearly program that we have, a yearly project. And basically, we identify the accounts and any outstanding balance that they might have. We go through our internal processes and then eventually assess it to the, or send it to the county for assessment. And then that's due, that payment is due on that assessment the next year. I believe it's March and October. But anyway, and it's very important to pay that because the Hennepin County you could forfeit your property to Hennepin County if those property taxes are not paid. 我连的那天还趁我讲给我要点了去提天了那样，问题我了莫考干嘛是给呢嘛，是领导要点东给我了去提呢，都差一波了啦了了要点都差别叫努了，那些被多么搞都得人家都了对吧？对这那样的是，大家我莫都干嘛是给呢了，这讲努讲给我。hay chân là chẳng cái đây nào nãy giờ nó mất chú trâu luôn cái bác ngày trẻ thể xe trâu luôn bác trên lại là nãy giờ chứ còn nó có giá kho bây giờ là mua giờ nên ngủ là mua lì cho nó đỡ đó chứ giờ là mình đi lấy nó lên cái gì nó chỉ mất chú trâu lúc ba lúc trẻ này nãy giờ chứ còn nó chỉ là giờ chỉ tôi thể cho tôi sống thở lúc bé đến từ lấy giờ lúc cầu đến từ đấy lấy giờ chỉ tôi thể giờ thì là chỉ thể còn nó thế này chỉ giờ bông trâu bé luôn trong hay là bên không thì nó thế này chỉ là giờ tụi chưa lúc ba lúc trẻ nó là thế này nãy giờ Tony, what if people fall behind on their payments, right? It's not that they don't want to choose, they choose not to pay. If they fall behind their payments, where can they get assistance from the city? Yeah, there, Jenning Jenning Gucci had any chisate, then he day now, the she had any harmonia chitsao, and Zonye, and Jakipa, Holundum, Minneapolis, New York. Yeah, basically, if you're fall behind on a payment or your bills, there is an out. You can call our office, talk to one of our representatives, and there might be a payment plan available to you, and that could be spread out over so many months, and allows you to manage that payment within your budget and without any concerns about an assessment or anything of that nature. So you can do that. And then the other thing, there's financial agencies out there that we work with that offer assistance up to a certain dollar amount, and then depending on what their criteria is, they could do it one time a year, they could do it a couple times a year, depending on what the situation might whatever the demonstrated situation is personally for you. We work with folks like Community Action of Hennepin County. We work with Emergency Assistance, Hennepin County Emergency Assistance. And we have other organizations like Caring and Sharing Hands. And also, helping agencies come up every once in a while, depending on whether they can obtain funding and things like that. And usually what organization that manages that is called United Way, and they have a number 211 you can call to get us an idea of who else is out there that can give assistance. And these criteria for assistance that allows you to qualify is pretty much determined by the organization. The city really doesn't have a say in that. What we do is just basically identify a situation for a customer. We try to help them out as much as we can, but if they still need help, then we direct them to this agency, and then the qualification process is handled by the agency. 我哩那天还是那讲的，我要点了才知道了要点了崩腰了哩了知道退了天了呢。你从现在天好多被了红干了，到被么的那我好了被了红干要把你叫你上来是他天用天，你可陪面plan到那天一直找要把你找到你看这一天，你让点路时候那种你假天那种。别到白天，的时候有么快着，被路离了，了要着你退了，了要你假的天，了有么那也给。ba cho nên cho nên thả thiết còn gì thiết với cô mua cái công tiền cho ít cho con hậu thiết là cô mua tao giải cái bát của giờ là ba tao nên thiết còn là nào mà lấy cho tụ giờ lúc con hậu biết chỉ mua cho chạy cho nó mà thì giờ bán bộ đi trả đó chỉ lấy lúc con hậu lấy cho tụ chỉ trả hay tiền tới rồi lấy ba ít số ít xong lo
là do tia rồi là do ba ở bên rồi ít trong lô ấy là do muốn body cha là khả năng mà do nhớ là lúc cũng hậu ở giờ thì là mà lý do tụi tí tao là nên mà lý tí tao là mà lý do này sao lại chỉ thả thì sẽ gặp ba tao này lý trả tiền là nãy giờ tuần tí tia cho con hậu nói do community action partnership nhá luôn trong hai này bênเขานี้lâu là do tia lời lúc hai này bênเขานี้ emergency assistant lâu là do sharing and caring hands tia tia rồi nói với cho con hậu biết cùng tiền ra lời giờ tiền này mua được chi sắp tới cho con hồn tí tia nên là ni sau sẽ đấy hụt đồ tia giờ lưu tuổi xã hội thì tiền the United Way tia lần muốn tới giờ kỹ tới cửa bây giờ đều bán này sao là cho nên cho nông cái nó tia này là muốn cho lại thả thì sẽ lại không mua tới giờ từ cái ba tới này đi trả tia. Tony, thank you so much for coming out on your busy schedules and get on Hmong Radio and share this very important a topic conversation with us and information with our listeners. Thank you so much to you in the department for everything that you guys are doing for all of us. Enjoy the rest of the day and come back again next time. Sure, thank you. Really appreciate it. It was really my pleasure to do this, and it's good to impart that knowledge to folks because there are a lot of really intricate pieces to it all. And at the end of the day, you know, we're here to work with our bill payers, our citizens, our residents, and no one should ever hesitate calling us because we're always there to help. Thank you. Nên Thank you so theo much. cho các cái của tên là mùa hai đứa này cũng thế hai đứa này bao giờ bé lu la lụa thì giờ bé là mùa thì ba thì là mấy bé sinh cho lên cho từ thiên như sau sẽ đây khu tuần nó bé thảo từ tức là tao ta liền. And also, chỉ tại là what cho điều mi tu muốn điều mi what tôi đã số cho nó thì thank you so much what cho Tony. Thank you. Thank you. Have a good day, everybody. It was my pleasure. Thank you. Yeah. Bye bye. Bye. 你这个等下好必须谈到 Tony， 你要到伦敦 Minneapolis， 你要读 Utilities Building Manager， 还做必须他做 Utility Building 贴 Emergency Assistance。Utility Building 呢叫你哋的诶，他到呢叫你我自己点你摸，只要叫你哋个时候这样告诉的是，你要奥比亚是你点，你哋个时候这。khi 我 sewage 就啲我必須嘅咗個時候嗱咪頭就啲佢落冇你落冇做隻狗對咯，那個你去草木貓去草木經去幾貓咯，去打你那咧就點都落那咯，你學就啲學債落到嗰度借冇做隻 sewage， 但係冇你價錢你冇奧比亞呢，他哋到你就你要知啲錯，佢哋知道到啦，實當到過了到。被周一被二下而已被损周一被二下而已被损路差的开始你这个等下我特别其他的是变化去莫需要做了就不听你有莫叫他开始内下的要下的内啥包做下的给八九给八九financial assistance 八九内那么肯定给办个这给day你把它必须谈的给day嘛把它不对谈了你要对时你要 water 和时候嗰度升，你要我 sewage 要得咗，你到了那你干了冇或者你要 sanitation 要得咗啲我個時要你到嗰度烘南，你頭個時烘南但你個嘢很路升嘅就啲呢冇冇到結構對咗 pipe 咯，就結漏到呢，你冇 blow 住呀呢，你幾把做你要好 community action partnership of Hennepin County 所動要做只我被做只做被損被支blow做只做被損被支blow嘅不做要好 Hennepin County Emergency Assistant 要實動要找只做找被損找只做找被損貼出大人要好 sharing 貼 caring hands 要找被blow 找blow 損找被blow 找blow 損要點你叫你我知你學實做隻 customer service 去他落到那 customer service 還做滷州 Minneapolis 將你 day 呢你講到落到就是當要找之做損找之做損要你個好 United Way 給把做也可以嚟到你叫你知那路上都可以嚟到你也點你去包了你胡說東都過了到也點你包了還要用貼到給把做到你要你摸一口貼到你係點要個啲到債了呢
có thứ tao cho tại cho nhẹ ba đó chuột đó có lu và cho thành thì đây là nhớ đó có lu ba lu chỉ là我领导老做把一小时过了也个重要把刚到热过那要个我叫给班的那你也把那个出热过要了中间那就那到是动到那你知道了台贴里包努三努的那了到嘛也三努的古也的我都到给班上那里上不到了咯那我分就努到那叫你要怎样的话他这说好定了那好还贴了古天也得你去报的那母的好定啦呀的那啥帮几天还得给我10 day 咯有8的有个做到 day 咯有9的家天了好能让个多10的家那就那户的背那都是都要背啊背也背嘛么呢叫了么做着叫我那叫路那样路那边是那个山路着10 day 好咯10 day 做เรามองน้ำเราอย่างเรารงเราจะเช่าเรา recycling เราจะ叫 solid waste เราจะ叫 day 我们拾取到了你เรา们对的话对那是帮助就念到的背好到知道背了到我都是等到周一背下背顺周一背下背顺古也都是也比较懵不了也拉他明天个人你要到好论证明也不是neighborhood community relations department 我总之点的叫你要自己跑个人去给他那种马的感觉呢找理路建议多星期多。Jalan dulang na